Hello anh em nha. Hôm nay ta đi muộn tiếp tại lại mưa rồi. Hôm nay chắc chạy qua sao liên tí á nè. Tạo qua mặt tiền thôi để xem thử xây dựng rồi các kiểu như thế nào. Xong rồi Thi sẽ đi đường Hai Bà Trưng nha. Hai Bà Trưng sau đó sẽ ghé qua Trần Bình Trọng. Rồi nói chung lộ trình quen thuộc để đi mua gạo mà. Thì kết hợp luôn anh em, vừa chạy phố vừa quay video. Wow, ở góc này anh em thấy sao lên không? Quá đẹp, quá ok. Nay tối giờ sao lên không bật điện anh em? Chắc là sẽ tạo bất ngờ khi mà hoàn thiện thôi. Hay cũng có thể là đợt này nếu thấp nhiều quá thì tiền điện cũng cao nên bóp lại tí chút. Chắc cam nó hơi bị hết rồi, để xem thử như thế nào rồi nó thẳng chưa. Ok, về là chắc thẳng rồi này. Về ok, về ổn hơn nè, cho nó hết lên tí. Hết quá, về được rồi. Okay. Sơ liên góc này nha, ghé sơ thôi. Ok, chúng ta ghé Cụ Bảo chạy Nguyễn Tư qua Trần Thiện Kỷ rồi chạy thẳng luôn, không có đi đường Lê Duẩn ha. Mặt Lê Duẩn anh em ngắm quá nhiều, quá phê rồi. Thì hôm nay cũng dự định không có cập nhật, chẳng qua là trên đường đi á thì mình ghé mình xem thử. Đi vào này, đây quá. Hôm nay á mọi người lướt TikTok xem thử thị trường tài chính, hoặc là thôi chúng ta xem selling trước nha, rồi sau đó chúng ta trò chuyện về cái vấn đề này tiếp tục rồi. Không ngờ anh gì đó anh biểu là mình tập trung cái gì làm cái thôi, nhưng mà cuộc sống mà mình thấy kiểu như mình thấy cái gì hay hay thì mình cũng muốn chia sẻ để anh em làm thêm. Rồi đi qua selling, nhưng mà cơ bản này vẫn cứ xây dựng đều đều, nhanh nhẹn, âm thanh vang dội. Hôm nào nếu mà trên kênh YouTube đó, thì bật cái livestream về tiến độ ở đây thì có ai xem mà tặng quà không ta? Tại YouTube này đang có chương trình tặng quà mà kiểu mình phải livestream rồi có người coi thôi chứ live làm gì, live bên TikTok đã ớn đầu rồi. Đấy, nói chung là ổn nha anh em. Xem về cái mặt bằng bên này. Mr. Beast, Mr. Hunter, Mr. Beast, S, có S ở sau rồi, Mr. Hunter. Đấy, vụ án lừa đảo mới nhất về đầu tư tài chính anh em. Điều này như Thi cảm nhận thì nó sẽ có hai vấn đề mà nó có thể là có nhiều vấn đề, nhưng mà thực tế tôi thì nói hai vấn đề. Thứ nhất đó là chúng ta dễ bị lừa bởi vẻ ngoài, đấy, tại dựng hình ảnh và từ đó chúng ta thấy được rằng là cái giá trị thương hiệu tại dựng hình ảnh nó quan trọng cỡ nào. Đấy, thứ nhất lừa đảo thì họ dựa vào cái việc như vậy, đó là việc cuộc sống sang chảnh, hình ảnh xa hoa, rồi gọi là đầu tư lời siêu lời để mà dụ dỗ những cái người mà không có kiến thức về đầu tư tài chính. Đấy, chúng ta cứ nghĩ rằng họ rất là thành công, thực tế là chẳng qua họ lấy tiền ra họ tiêu thôi, không có đầu tư đâu. Cái hệ thống mà chúng ta đang gọi là tham gia thì là hệ thống nội bộ, chẳng qua là họ tạo ra một cái sự giả lập đầu tư nào đó, dẫn đến là chúng ta cứ nghĩ đó là ok, nhưng mà thực tế nha anh em, đó là cuộc chiến của họ. Và đây không phải là lần đầu tiên thì nhắc về vấn đề này, thì cũng chia sẻ rất là nhiều video, nhưng mà đợt trước thì kiểu là mình quay về điện thoại á, nên mình cũng
thời gian sau mình thấy mảng tài chính nó không phải là cái mảng gọi là mình có thể theo đuổi lâu dài, tại vì kiến thức mình nó cũng vừa không đủ, có nghĩa là không đủ tầm, cái là trải nghiệm thôi. Đấy, thì mình có nhắc vấn đề là chúng ta tham gia các cái sàn chứng khoán quốc tế là chúng ta dễ bị người ta giết mũi đi lắm, bởi vì cái hệ thống của chúng ta là chúng ta không rành về thị trường chứng khoán quốc tế là một chuyện rồi, thứ hai là cái hệ thống ấy chúng ta ở xa, và nếu mà thực sự nó kết nối được ấy, thì chúng ta cũng đã bị chậm trễ và câu lệnh rồi. Chúng ta thông qua cái sàn giao dịch này thì dẫn đến vấn đề là họ có thể điều tiết được lệnh đấy, rồi họ giả lấp rằng là cái lệnh đó ta sai thì chúng ta sẽ bị cháy thì tiền họ lại vào túi họ thôi đấy. Và nhân viên của họ chưa chắc là người siêu việt như chúng ta tưởng đó. Cho dù họ làm đúng thì nghi lời nhân viên cũng chết thôi, nhân viên làm thì ăn ngon hồng thôi chứ đâu có chịu trách nhiệm về tài sản của chúng ta đâu. Đó là vấn đề muốn đầu tư về tài chính anh em phải tìm hiểu kỹ. Đơn giản như chơi thị trường chứng khoán Việt Nam đó được nhà nước bảo hộ, được quyền tự do rút ra rút vô số tiền của chúng ta trong tài khoản. Thế nhưng mà nhiều người cũng thua lỗ thấy ra luôn theo cái thị trường, cũng hồ chi một cái thị trường tài chính quốc tế, một nước không có liên kết trực tiếp vào cái hệ thống đó, vì chúng ta chưa được chính phủ cho phép mà chúng ta lại đi tham gia thì tiêu rồi nha anh em. Đấy, chúng ta dễ bị lừa. Đấy là điều thứ nhất mà chúng ta nhận thấy rằng là về cái bộ mặt nó tạo ra sự giả dối và dễ bị lừa. Cái vấn đề thứ hai mà chia sẻ với anh em đấy là người giàu chưa chắc đã giàu. Họ giàu là họ lấy tiền của người này xong rồi họ tiêu thôi, còn cái người giàu thật sự không ai đi khoe hết nha. Đấy, có nghĩa là điều chúng ta thấy chưa chắc là sự thật. Và bây giờ thì Mr. Hunter này, Mr. Beep này giàu tiền đó nhưng mà sẽ ở tù đó. Và đó là một cái mô hình khá là quen thuộc mà chúng ta cũng dễ dàng thấy trong cái kênh tài chính. Đợt trước là GFDI rồi, GFDI thì họ huy động vốn thôi, nhưng mà họ vẫn đưa ra là họ là chuyên gia đầu tư trade quốc tế, trader quốc tế. Thì ở cái tầm Việt Nam ấy, những người mà trade được quốc tế họ im lặng là làm hết anh em ạ. Người ta chưa cho phép mà ai đâu mà huy động đồ các kiểu đâu mà phi ra ào rồi đẩy lên làm chi, đúng không? Đó là thì chia sẻ thiệt là ở cái tầm Việt Nam mình là như vậy. Còn ở cái tầm mà thế giới thì không biết. Còn Bitcoin là một cái dạng khác nha, không phải là trader quốc tế để anh em chia sẻ, mà Bitcoin thì chúng ta giao dịch trên các cái sàn quốc tế luôn đó. Nên là về cái thị trường mà đầu tư ngoại hối là hoặc là các cái tiền tệ dòng chảy quốc tế là anh em né xa nó đây, không có kiến thức là né xa ra, chúng ta phụ thuộc nhiều lắm. Ở Việt Nam mình chưa cho phép. Còn những cái bài toán mà đầu tư siêu lợi nhuận ấy là phải để ý, tại vì nó rất là đơn giản thôi, họ làm được thì họ cần thiết gì phải gom thế. Anh em cứ nghĩ đi, tháng 30%, 20% thì ra biết 10 tháng là họ lên nhân biết bao nhiêu tài sản rồi. Theo cấp số nhân là anh em nhân lên rồi. Cứ từ 10 triệu ban đầu qua tháng thứ hai 13 triệu anh em nhân lên. Rồi sau 30% của 13 nữa là bao nhiêu? Nó phải lên gần 20 luôn. Rồi nó lại nhân tiếp cái hệ số đó thì họ cần thiết gì phải huy động thêm 20 tỷ, 200 tỷ thì nó lại cần gì tỷ huy động thêm. Bây giờ riết cái họ huy động bên ngoài xong rồi có 5.000 tỷ anh em không có đồng nào. 5.000 tỷ tiền mặt và hàng loạt các cái tài sản khác nha anh em đừng có đùa, họ lừa cỡ đấy. Tính ra cái hệ thống này nó lừa mạnh hơn GFDI, nhưng họ đều mượn cái hình ảnh là đầu tư quốc tế hết, siêu lợi nhuận hết. Nên sau này anh em làm việc cân đối đoạn đó thôi, đừng có dễ dàng tin người khác, đặc biệt là thị trường ngoại hối tiền tệ nha. Còn đầu tư chứng khoán trong nước thì đầu tư ít xem thử như thế nào, tại vì được nhà nước bảo hộ rồi sao thì đấy, anh em lên cái search Mr. Beast, Mr. Hunter thấy họ sẽ lừa đảo như thế nào. Ngày nay cái công cụ để lừa đảo nó quá nhiều, và cái mô hình này nó muôn hình vạn trạng. Tĩnh tâm mà xem xét. Mình mua nhà đất đây, mình đầu tư bất động sản,
đây mà nếu mà rủi mà nó xuống mình lỗ là mình thấy là cây rồi, huống chi nó lấy tiền mình nó đi đầu tư thì nó giả tạo đầu tư để nó lừa. Đấy, cảm xúc đó nó ức chế cỡ nào đúng không? Để tôi chia sẻ thật cái bộ, tôi đâu có nói giỡn nào, đó là một cái điều thật thực tế. Nên hôm nay chúng ta lại ghé chung cư Trần Bình Trọng này. Mặt này thôi, tôi đang tính là chạy lòng vòng rồi lại mua gạo sau, nhưng mà thôi chạy đi. Nhiều anh em xem thì nói lòng vòng, nhưng thực tế thì phải nói lòng vòng gì, chứ nói gãy gọn là nó một câu xong mất tiêu rồi. Nên là thêm một cái vấn nạn hiện tại mà em thấy là ở Việt Nam, cái công ty mà kiểu như tư vấn tài chính quốc tế đầu tư đó, họ nấp cái bóng là công ty tư vấn đầu tư được cho phép gọi telesale, mình rất là làm phiền về cái vấn đề đó. Chắc nhiều video anh em thấy là mình cũng phản hồi rất là khó chịu về cái điều này rồi. Đơn giản thôi, họ cứ gọi xong họ dễ dàng cái công ty trong nước anh em ạ, thành lập group, anh em tính sao với group đây nha. Một là lừa đảo trắng trợn, hai là một đường dẫn lừa đảo. Chứ mấy group chẳng có thằng nào có trí tuệ lớn ít rồi. Mình tham gia cả trăm cái group từ trước, mình thử nghiệm. Lấy em một thơm lài chị, nay nhiêu chị? Còn giờ em không cam tại dễ ồn mà, không em mua em mà. Dạ gì cô? 190. Dạ. Thank you. Mua tấm dẻo lấy gì đủ không? Dạ, chị mua tấm dẻo thì nó hàng dẻo mà. Ok. Đấy, thế lại đi mua gà anh em. Tên cái dự án này. Đó, vậy thì nói chung là nói vòng vòng á, anh em hiểu các cái vấn đề của tôi chia sẻ cho. Thứ nhất là đặc biệt trong mảng tài chính á, là tránh xa mấy cái anh mà anh mặc đẹp diêm dúa anh lên nè. Đấy, cái mô hình này cũng mô hình đa cấp ngày xưa thì câu hai là thứ hai là muốn đầu tư thì phải chuẩn bị cái bộ não mới đầu tư được, không có thằng nào muốn bạc hết á. Còn nếu mà muốn ăn thua thì đi mua vé số cho nhanh. Đấy, mua sáng mua chiều thấy rồi nha. Úi trời ơi, có khi nào hơi xẹp rồi non. Rồi cái đó là vấn đề thứ hai, được khuyến khích. Vấn đề thứ ba là tiền không phải trên trời rơi xuống. Nếu người ta định lấy tiền của người khác thì cũng phải chuẩn bị tinh thần là bị người khác lượm tiền nha. Rồi sau đó hai điều mà tôi muốn chia sẻ vui vui để nên nắm thêm vậy. Giờ thì chắc cũng biết là Thi sẽ ghé qua nhà Rồng rồi. Hôm nay chạy xuống đầu bên dưới xem thử như nè. Hôm nay chạy ở đây tự nhiên thấy nó hẳn nắng lên, ân ghê. Rồi
Ok, thì xin phép dừng video ở đây nha. Hẹn gặp lại anh em ở video sau nha mọi người.